Anh B, 34 tuổi. Anh là một diễn viên múa giỏi. Anh cũng yêu thích công việc của mình. Tuy nhiên, một ngày nọ, anh bị đau vùng khoeo và bắp chân. Với một diễn viên múa, việc thường xuyên chịu các cơn đau cơ bắp, căng mỏi là bình thường. Anh nghĩ vậy. Tuy nhiên, 7 ngày sau anh phải nhập viện trong một tình trạng cấp cứu, sau đó là chết lâm sàng. Trong tuyệt vọng, các bác sĩ phải thực hiện ép tim ngoài lồng ngực để đẩy máu về não của anh ta cũng như các nội tạng khác để cố gắng dành sự sống cho anh ấy. Vậy chuyện gì đã xảy ra với anh ấy? Cơn đau vùng khoeo và bắp chân trái lần này khác hẳn mọi lần. Cơn đau không thuyên giảm và biến mất, mà nó càng ngày càng tăng dần. Đặc biệt, chỉ một bên chân trái làm anh rất là bất an. Tuy nhiên, anh vẫn chưa quyết định đi khám sức khỏe ở đâu cả. Một tuần sau, chân anh B bắt đầu sưng nề, căng và đau. 17 giờ 30 phút vào ngày thứ Bảy, anh B bắt đầu cảm thấy khó thở, cảm giác hụt hơi, khó thở ngay cả khi nghỉ. Anh bị ngất 2 lần, sau đó tự tỉnh lại. Tuy nhiên, anh không có co giật, không có liệt và thở rất là nhanh. Anh ngay lập tức được đưa vào khoa hồi sức cấp cứu. Khi vào viện, anh B còn tỉnh nhưng huyết áp thấp 100/60 mm thủy ngân, khó thở, nhịp thở nhanh 24 lần trên phút và FiO2 80% cho thấy cơ thể anh đang thiếu oxy. Anh B càng ngày càng khó thở. Anh được thở oxy kính, sau đó phải chuyển lên thở oxy mát. Huyết áp càng ngày càng tụt dần, chỉ còn 80/40 mm thủy ngân. Tình trạng suy sụp về hô hấp và tuần hoàn diễn ra rất nhanh. Các bác sĩ ngay lập tức nhận thấy tình trạng nặng, nguy hiểm đến tính mạng của anh. Vậy, vấn đề của anh là gì? Anh B cảm thấy khó thở và tụt huyết áp. Khó thở có thể do tim. Hãy hình dung quả tim giống như một tụ năng lượng trước ngực của Iron Man vậy. Nó cung cấp năng lượng, oxy cho cả cơ thể. Khi một vấn đề xảy ra, chức năng tim bị suy giảm, cả cơ thể sẽ thiếu oxy và khó thở. Vấn đề cấp tính có thể xảy ra với anh B có thể là suy tim cấp, nhồi máu cơ tim, rối loạn nhịp. Có thể anh B khó thở do phổi. Đối tượng tiếp theo chúng ta nghi ngờ đương nhiên đó là phổi. Có vấn đề gì đó xảy ra ở hệ hô hấp của anh B như không? Có tắc nghẽn đường thở không? Anh B có bị hen, COPD, có bị phù phổi, ARDS, tắc mạch phổi, viêm phổi, hoặc một nguyên nhân cuối cùng là do yếu cơ. Anh B bị tụt huyết áp. Vậy huyết áp tụt có thể gặp trong các loại sốc, gồm có sốc tim, sốc rối loạn phân bố, gồm sốc nhiễm khuẩn, sốc phản vệ, sốc giảm thể tích mất máu, sốc tắc nghẽn do tắc mạch phổi, vân vân. Có quá nhiều nguy cơ, có quá nhiều vấn đề bệnh lý có thể nghĩ đến, và tóm lại, các bệnh lý cấp tính về tim, phổi là các nguyên nhân nghi vấn hàng đầu và các biện pháp đánh giá đã được đưa ra ngay lập tức. Ngay lập tức, anh B được siêu âm tim, kết quả cho thấy các buồng tim phải bị giãn, áp lực động mạch phổi tăng. Thất trái có nhiều cơ hơn nên bình thường nó là phần to nhất của quả tim, cũng như đảm nhiệm nhiều chức năng nhất. Nhưng chức năng tim của anh B hiện tại không bình thường. Tim của anh ta đang bị biến dạng. Điều này kết hợp với cái chân trái đang sưng đau bầm tím lâu ngày đã cảnh cáo các bác sĩ rằng anh ta đang bị tắc mạch phổi cấp tính. Tắc động mạch phổi là do cục máu đông len lỏi vào trong động mạch phổi gây tắc. Máu từ thất phải không di chuyển được khiến cho quả tim bị biến dạng. Tim không hoạt động được, dẫn đến các nội tạng không hoạt động được vì thiếu oxy, đặc biệt là não. Khi tim ngừng đập, não thiếu oxy thì cái chết đang cận kề với anh B. Tình trạng này là cấp tính vì trước đây anh ta không có bất kỳ bệnh lý nào liên quan đến tim và phổi trước đó, ngoại trừ bầm tím ở chân mà anh ta chủ quan không để ý. Cục máu đông hình thành từ tình trạng ứ máu tĩnh mạch. Vì một lý do nào đó, máu của anh B dồn lại. Bình thường huyết áp trong tĩnh mạch thấp vì không có cơ chế nào để bơm máu về tim, máu tĩnh mạch chỉ chảy thụ động về tim mà thôi. Tuy nhiên, ứ máu lại sẽ làm cho máu kết dính lại với nhau, tạo thành cục máu đông gọi là huyết khối tĩnh mạch sâu. Khi cục máu đông hình thành, giải phóng và đi trực tiếp đến tim phải theo dòng máu chảy bình thường. Cục máu đông đã kẹt ngay lại động mạch phổi của anh B. Bình thường, tim phải nhỏ hơn tim trái vì tim phải đưa máu đến phổi, mà máu đến phổi thì không cần áp lực cao vì phổi ngay gần sát tim. Nhưng khi động mạch phổi tắc, tim phải phình to ra do ứ máu thì áp lực lên thành tim tăng. Nó chèn ép vào vách liên thất làm cho vách liên thất lồi vào trong thất trái, gây chiếm chỗ thất trái và làm giảm cung lượng tim. Đó là lý do làm sao huyết áp anh ta thấp dần và máu không bơm được đến các cơ quan khác trong cơ thể.
Các tế bào kêu gào thiếu oxy, gây ra tình trạng khó thở, thở nhanh. Các cơ quan trong cơ thể anh B bắt đầu dần dần chết dần. Các kết quả xét nghiệm càng ngày càng khẳng định chẩn đoán của các bác sĩ. Kết quả siêu âm tim cho thấy chức năng vận động tim còn tốt, men tim cho thấy có vẻ tim không bị suy nhưng thất phải giãn và áp lực động mạch phổi tăng. Các cấu trúc tăng âm trong nhĩ phải di động mạnh tụt vào lỗ van ba lá trong thì tâm trương cho thấy nghi ngờ đây là một cục máu đông. Điện tâm đồ S1Q3 T3 sự hiện diện sóng S ở D1 và Q ở D3, mỗi sóng lớn hơn 0,15 mV kèm theo đảo nghịch sóng T ở D3. Đây là hình ảnh điện tâm đồ đặc thù trong tác động mạch phổi cấp. Dedimer 10.497 ng/ml tăng lên. Dedimer là sản phẩm xuất hiện khi cơ thể cố gắng làm tan cục máu đông. Dedimer tăng chứng tỏ có cục máu đông trong cơ thể anh B và cơ thể cũng đang cố gắng loại bỏ nó. Tình trạng càng ngày càng nặng lên, anh B khó thở nhiều, FiO2 85%, anh phải thở oxy mát. Huyết áp càng ngày càng tụt từ mức 80/50 trở xuống. Anh được đặt ống nội khí quản. Sau đó tình trạng ngừng tuần hoàn xuất hiện, tuy nhiên điều này chỉ xảy ra trong vài phút, vẫn còn cơ hội cứu sống anh ta. Một cuộc họp khẩn cấp ngay lập tức giữa các giáo sư và chuyên gia đầu ngành được thực hiện. Vậy, có cách nào để lấy cục máu đông ra khỏi phổi của anh ta không? Có, nhưng phải thực hiện ngay lập tức vì anh ta đang sắp chết rồi. Lấy cục máu đông qua phẫu thuật mổ mở không thực tế vì vấn đề thời gian. Dùng phẫu thuật nội soi đưa catheter qua mạch máu rồi lấy cục máu đông cũng như bơm thuốc tiêu sợi huyết cũng không khả thi vì lý do như trên. Giải pháp nhanh nhất là truyền thuốc tiêu sợi huyết theo đường toàn thân và cũng là hy vọng cuối cùng của anh ta. Các bác sĩ quyết định dùng thuốc tiêu sợi huyết liều thấp 0,6 mg/kg. Thuốc tiêu sợi huyết và thuốc chống đông sẽ làm tan cục máu đông và là nguyên nhân chính gây bệnh. Khi giải quyết được các vấn đề nguyên nhân, anh B có thể được hồi phục. Các bác sĩ vừa truyền thuốc tiêu sợi huyết vừa hồi sinh tim phổi cho anh ta cho đến khi anh ta tỉnh lại hoặc tử vong. Thời gian vẫn tiếp tục trôi, nhịp tim đã có trở lại, hy vọng đã trở lại với anh B. Sau đó, huyết động anh B được cải thiện, anh được cắt vận mạch sau 1 ngày và rút nội khí quản sau 2 ngày. Vậy, vẫn còn một câu hỏi cần đặt ra và vẫn chưa được giải đáp. Tại sao anh B lại bị tác động mạch chi dưới rồi dẫn đến tác động mạch phổi? Nguyên nhân ban đầu đó là gì? Các bác sĩ cũng rất là băn khoăn về vấn đề này và đi tìm nguyên nhân. Các xét nghiệm biên năng tăng đông của anh gồm antithrombin 3 tăng lên 95%, protein C 84%, protein S 51%. Điều này cho thấy anh B đang có bệnh lý tăng đông máu, tức là anh B là người có máu sẽ đông hơn so với người khác. Vì vậy, điều này đã giải thích tất cả và anh B sẽ dễ bị cục huyết khối hơn so với những người khác. Anh bắt buộc phải sử dụng thuốc chống đông suốt đời. Vậy, tôi mong các bạn luôn cẩn thận với sức khỏe của mình, khám bệnh định kỳ và hãy cẩn thận với việc sưng đau bầm tím một chân cũng như bất kỳ một vấn đề bất thường nào đó xảy ra trên cơ thể mình. Chúc các bạn luôn mạnh khỏe. Alo, các bạn tưởng đã hết video rồi đúng không? Xin chào mừng các bạn đến với chương trình Comedy và bạn sẽ lên TV, hoặc thỉnh thoảng tôi sẽ post một vài thông tin thú vị cho các bạn. Nhớ subscribe nhé. Ok, tôi vẫn chưa nhận được một comment nào, vì vậy ngày hôm nay chúng ta sẽ bo lút một thông tin thêm nhé. Tác động mạch phổi là một bệnh cực kỳ khó chẩn đoán. Trước đây nó là một nguyên nhân tử vong cao và rất khó phát hiện, cũng như chưa có nhiều kỹ thuật hiện đại như ngày nay để xác định nó. Vì vậy, tác động mạch phổi được y khoa nhắc nhở là một bệnh chỉ chẩn đoán được khi nghĩ đến nó. Vì vậy, các bác sĩ hãy luôn nghi ngờ, hãy luôn tự hỏi có phải tác động mạch phổi hay không. Ok, hết rồi đấy. Subscribe đi, năn nỉ mà.